Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới. Tuần này, Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một món tráng miệng vừa ngon, vừa đẹp, vừa lạ với những nguyên liệu rất là rẻ tiền và cách làm thì vô cùng đơn giản. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Một nguyên liệu trong công thức này không thể thiếu, đó là nhân đậu xanh. Phần đậu xanh này Hana chia sẻ rồi trong cách làm bánh đào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn chưa xem, vui lòng tham khảo lại giúp Hana nhé. Hana cảm ơn. Đây là 150g đậu xanh sau khi ngâm mềm, nấu và sên đậu. Nguyên liệu và cách làm Hana có ghi trong phần mô tả. Sau khi để đậu thật là nguội, đem đậu đi nhồi sơ lại một lần nữa cho đậu được mịn và chia đậu khoảng 3 gram trên một viên. Tùy theo kích thước khuôn đá bi mà cô bác, anh chị và các bạn điều chỉnh phần nhân này lại sao cho nhân đậu xanh luôn lọt lòng khuôn là được. Đậu sau khi chia xong thì mình sẽ vo tròn từng viên lại. Phần đậu xanh này để trong tủ lạnh khoảng 30 phút cho đậu cứng lại để dễ tạo hình hơn. Kế tiếp chuẩn bị phần rau câu để một chút mình nhúng đậu xanh. Cho vào son 300ml nước. Phần bột rau câu thì Hana sử dụng 5g bột rau câu dẻo. Mình vừa cho vừa khuấy để rau câu không bị đóng cục. Sau 30 phút, mình sẽ đem đậu xanh đi tạo hình. Cần chuẩn bị một bịch tăm và một miếng xốp để một chút mình ghim lên. Đậu xanh nếu mà tròn rồi thì cô bác, anh chị và các bạn không cần phải vo lại. Nếu chưa tròn, mình vo lại một chút nữa giúp cho viên đậu được đẹp hơn. Về việc tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng bất cứ dụng cụ gì mình có, không nhất thiết giống như của Hana. Mỗi viên đậu xanh thì mình sẽ tạo hình thành 3 khía. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình làm 4 cũng được, nhưng Hana thấy 3 là đẹp hơn. Sau khi tạo hình xong, mình dùng tăm xăm phía dưới và ghim lên miếng xốp mình đã chuẩn bị trước. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể dùng vá hoặc dùng muỗng, nhưng mà mình phải thoa một ít dầu ăn để chống dính, giúp cho những đường nét của mình được sắc nét và đẹp hơn. Sau khi tạo hình phần đậu xanh bên trong xong, mình để qua một bên. Bây giờ bắt son rau câu lên bếp. Khuấy đều trước khi nấu. Mình sẽ đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu sôi. Trong khi nấu, thỉnh thoảng mình cũng nhớ dỡ nắp ra khuấy đều lên để tránh rau câu bị khét ở đáy. Và cũng nhớ canh lửa, kẻo rau câu bị trào ra khỏi bếp. Khi rau câu sôi thì mình tiếp tục khuấy đều lên, nấu thêm 5 phút nữa để cho phần rau câu được tan hoàn toàn. Sau đó thêm vào 30g đường cát, 1 muỗng cà phê hương vani và nấu cho đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho thật là sạch bọt để phần đậu xanh của mình được bóng đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và nhúng từng viên đậu xanh vào rau câu. Sau đó để khoảng 15 phút cho phần rau câu này khô lại, mình mới tiếp tục làm bước tiếp theo. Nhúng rau câu xong thì dỡ phần đậu xanh lên để tránh rau câu bị đóng bên hông, nhìn không được đẹp mắt. Phần rau câu còn lại, cô bác, anh chị và các bạn cho một ít nước vào chảo, đặt son rau câu lên. Mình sẽ nấu ở lửa nhỏ nhất, giúp rau câu không bị đông lại để một chút mình nhúng lần thứ hai. Về việc pha màu, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ màu nào mà mình thích. Cách pha màu thì Hana sử dụng 1 muỗng canh nước và 2 giọt màu. Sau khi nhúng màu xong, dùng khăn giấy thấm bớt phần màu thừa. Hoặc cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể dùng cọ để tô 3 màu khác nhau, giúp cho phần nhân bên trong được nhiều màu sắc, làm cho món ăn của mình thêm hấp dẫn hơn.
Sau khi tô màu xong, mình để khoảng 10 phút cho phần màu này khô lại, mới bắt đầu đi nhúng rau câu lần thứ hai. Khi các màu đã khô lại hết thì đun nóng phần rau câu còn lại và tiếp tục nhúng những viên đậu xanh này vào rau câu giống như lần thứ nhất. Lần này mình cũng để khoảng 15 tới 20 phút để cho phần rau câu này khô lại, mình mới bắt đầu đi làm phần cuối cùng là tạo hình những viên bi. Vì Hana chỉ có một khuôn đá bi nên nguyên liệu gồm có 550ml nước và 7 gram rau câu thì dùng cho một khuôn. Nếu cô bác anh chị và các bạn có nhiều khuôn, mình nhớ nhân lên nha. Và cũng để 15 tới 30 phút cho rau câu nở. Đây là những viên đậu xanh sau khi đã khô rau câu. Màu sắc rất là đẹp. Nếu cô bác anh chị và các bạn có thời gian, mình làm nhiều màu khác nhau thì thành phẩm của mình trông đẹp và bắt mắt hơn. Với 150g đậu xanh, mình làm ra khoảng 4 tới 5 khuôn đá bi, mỗi khuôn tương ứng là 33 viên. Khi chuẩn bị xong phần nhân đậu xanh, bây giờ mình mới bắt son rau câu mình vừa ngâm lúc nãy lên bếp. Khuấy đều và đậy nắp lại nấu sôi. Cách nấu thì tương tự như nấu phần rau câu nhúng lúc nãy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn, phần đường bây giờ mình sẽ cho vào là 50g đường cát và 1 muỗng cà phê vani. Nếu có bọt thì cô bác anh chị và các bạn nhớ hớt thật sạch bọt nha, để giúp cho thành phẩm của mình trong và đẹp hơn. Khi đường tan hoàn toàn, mình mới bắt đầu tạo hình những viên bi. Trước tiên, mình sẽ đổ rau câu vào những ô nhỏ và để khoảng 2 phút cho phần rau câu này hơi se mặt lại, mới bắt đầu cho từng viên đậu xanh vào và tiếp tục lấp đầy khuôn bằng nước rau câu trong. Sau đó đậy nắp lại để những viên bi này được tròn đẹp hơn thì cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng vật nặng để đè lên để cho rau câu thật là nguội. Sau đó cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng cho phần rau câu này đông đặc lại hoàn toàn. Nếu mà cô bác anh chị và các bạn có một khuôn đá bi thì mình làm xong khuôn này, mình đi ngâm phần rau câu để một chút mình làm khuôn khác, nhưng mà phần nhân đậu xanh thì mình tạo hình hết để mình nhúng rau câu một lần. Và đây là thành phẩm của Hana sau khi làm xong. Mình dùng tăm xoay đều và lấy những viên bi này ra. Phần thừa thì cô bác anh chị và các bạn dùng dao gọt bớt cho đẹp. Nếu cô bác anh chị và các bạn sử dụng rau câu dẻo và hớt bọt cho thật là kỹ thì phần nhân bên trong nhìn rất là đẹp và rất là rõ nét. Thành phẩm rau câu trông rất giống những viên bi lúc nhỏ mà mình hay chơi. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn một năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.